Tuyệt vời. Xin chào anh em, mình là Tấn đến từ Laptech PC. Chúc anh em một ngày mới tốt lành. Và hôm nay Tấn sẽ cùng anh em unbox một số thiết bị hàng nóng nha mọi người. Anh em biết còn thiếu gì nữa không? Một thứ rất quan trọng. Thùng máy. Và không để làm tốn thời gian của mọi người nữa, anh em mình vào việc thôi. Let's go. Đầu tiên là thành viên mới của dòng họ Intel i7 13700K. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với món thứ hai, bo mạch chủ. Bo mạch chủ của chúng ta hôm nay sẽ có đến từ thương hiệu MSI dòng Z690 Tomahawk, cộng với 4 khe RAM mắc 128GB, kèm với đó là 4 cổng kết nối M2. 4 cổng kết nối M2, mọi người tha hồ mà cắm ha. Và sau đây là món mà Tấn muốn giới thiệu tới anh em nhất. Đây, một anh bàn Kraken X73. Đây là một phiên bản nâng cấp của bản trước đây X72. Có flash kích thước là 360 với 3 fan. Vlog của nó có một điểm đặc biệt là nó có màn hiển thị LED 360 độ xoay luôn nha anh em. Và tiếp đến đây mình lại đem đến cho anh em một món đặc biệt nữa, đặc sản nha, gọi là đặc sản. Đây, một anh Galaxy Headphone 4080. Đủ đặc sản cho anh em chưa? Đủ cho anh em mê chưa? Chi tiết hơn về anh bạn này, anh em có thể ghé Laptech PC tụi mình để có thể trải nghiệm thêm. Và tiếp theo là một món linh kiện không thể thiếu nữa, đó là đây, chúng ta có một bộ nguồn. Brand này nổi tiếng khắp thế giới rồi, chắc anh em dùng máy PC ai cũng biết. Và để kết hợp với toàn bộ các thiết bị thơm mùi tiền vừa rồi anh em, mình đã chọn kết hợp chung với một bộ 16GB RAM gồm 2 cây RAM 8GB đó, và đi kèm với một cái SD M2 512GB. Tất cả đều đến từ dòng họ nhà Adata anh em ạ. Và cuối cùng là anh bạn cao to vàng hôi của chúng ta. Keymantes Sky2 màu đen được sơn tĩnh điện, hỗ trợ cho các dòng men ATX, Mini ATX và Mini ITX, được gắn kèm với 4 fan 128 mm và được trang bị thêm 2 bộ lọc bụi ở mặt bên và mặt đáy. Ok, vậy là bên này đủ đồ chơi rồi đó anh em. Tới giờ chơi đồ hàng.
Ok anh em, cuối cùng thì Tấn cũng đã xong công đoạn lắp ráp. Và bây giờ hưởng thụ thôi anh em. Mời anh em chiêm ngưỡng vẻ đẹp của em nó. Anh em thấy anh bạn của chúng ta như thế nào? Hãy để lại ý kiến của mọi người ở dưới phần bình luận nha. Và đừng quên hãy like, share và theo dõi kênh để có những thông tin mới nhất. Và mình là Tấn, đến từ Let's Test PC.